In a mountainous region of Vietnam, a small village rests among rocky mountains, and vast fields dot from afar. Through the misty haze, the village appears like a peaceful and mystical painting. But don't be fooled by the calm appearance. Inside, life is lively and bustling. People move with constant energy, engaged in weaving, in what is known as the weaving village. Along the road, I meet the farmers, diligently working in the fields, their eyes focused, their hands skillful and strong, each movement flowing with the rhythm of the mountains. I spoke with a few locals here. The place calm but lies busy, full of effort. They taught the fields. The green plains around their homes a simple life, yet full of energy and warmth. Thôn vất vả lắm con ơi. Không có đất làm. Nếu muốn làm thì không có đất làm như các chỗ khác. Dạ, ở mình hiếm đất nhỉ. Hiếm đất lắm, khổ lắm. Đó, chưa thì muốn người đi chở mà tôi khác ấy. Chơi quá rồi. Làm rồi. Không nói được chung. We were getting close. The village slowly came into view. Every roof, every narrow path, as if inviting me to step into life here. The ducks were free. They wandered across the vast fields, the sunlight gently resting on their backs, painting a peaceful scene. Lá chuối bà. Vâng, lá chuối cho cọng cá, cho con cá. À, được nhiều nhỉ bà. Chào bà. Quay à? Yeah. The rows of green vegetables blended with the morning sunlight, creating a space full of life. In front of the village gate, a clear, blue stream flowed gently, adding a sense of calm to the surroundings. I will show you what life is like here, with every task, every smile, and every everyday moment. I will take you into the house ahead. Join me as we explore the process of creating finished products, from the raw materials taken from cotton bolls to the finely crafted pieces in the villagers' hands. Cô giáo là trước có làm nghề này không hay là về? Có chứ, em làm từ hồi bé à? Dạ, có nghĩa là mẹ làm rồi em cũng cứ vào làm theo ấy. Nó giống như mình đi làm nương làm ruộng ấy thôi. Đấy, là có nghĩa là bảo là ngồi để học theo từng buổi thì không có. Nhưng mà thấy mẹ làm thì mình cứ ngồi vào rồi làm là May một cái này là được cái áo là lâu không? lâu chị? chứ em. Lâu. Khoảng bao nhiêu nhỉ? Một cái áo thì cũng phải tầm hơn 33. Cái này ngày xưa mà con gái của dân tộc Thái không biết làm cái này là không có chồng đâu, ta không lấy đâu. 5 mét. Nên là chủ yếu là mình lấy cái này để 5 mét, 6 mét. may vá rồi lấy cái mảng phải bên trong. 2 ngày ấy em ạ. À. Cái bông này là mình lấy ở mình gặt ở ngoài kia về à bà? À. Đây này mới lấy ra để còn đây Dạ. là mấy quả chưa. À đây là cái quả. Cây bông đấy. Cây bông.
This is the stage of separating the cotton seeds, the very first step in turning raw cotton bolls into useful products. Next comes the cotton fluffing process, preparing for the next stage in the journey of making cotton products. This is the stage of spinning the fibers, where the cotton strands are twisted together. Cái dây này kéo ra rồi đưa vào đây quay. Vào đây quay. À. Quay là lấy ra như thế này. À. Đây ạ. À. Và lấy ra như thế này. À. Cái này nhuộm cái củ này xong là xe vào như thế này. dạ. Đây là màu của nâu. À. Đây là màu lá tràm. À. Bà rồi đang xây xe đây này. Bà vừa đi đâu về à? Mới đi thăm chị ở Thạch Cảnh. À, mới về luôn à? Mới về là đi ra cho gà nhưng còn lơ lửng đây này. This is the process of weaving the cotton fibers into fabric. Each stitch, each thread, forming a finely crafted piece. 3 ngày một cái khăn. 3 ngày. À, cũng lâu nhỉ bà nhỉ? Lâu. Cái áo thì mất bao nhiêu ạ? Cái áo thì mất khoảng 4 ngày đấy. Còn À. công dệt đấy với lại công may à. Dạ. Cái áo này. Áo Dạ. tơ tằm. Chứ cái nghề này là nhà mình làm lâu chưa bà? Có lâu đời chưa ạ? Làm hơn 40 năm rồi. Dạ, bà làm hơn 40 năm rồi. Cái này toàn làm thủ công hết bà nhỉ? Ừ, toàn làm thủ công hết. Không có tí máy móc nào, nhuộm các thứ à? Ừ, Và đấy. Cung bông là bên kia. cả làng này cũng nhiều người làm bà nhỉ? Làng này à? Bên này là đấy, tơ tằm mình làm đây. Dạ, Ngày dạ. xưa nhuộm là không rực rỡ như ngày nay. Dạ. Bây giờ nó nhuộm nhưng mà vẫn giữ màu như thế này, nó không Dạ, phai. dạ. Là bên này cũng làm theo quan, đây là quan thủy này, Dạ. bông. Cái này tiếng Thái gọi là cái gì bà? Cái này là phá. Phá. Ngày xưa không có cái này là đi lấy vợ không cho đâu. Không được lấy vợ lấy chồng đúng không? Không phải có một cuộn này 10 sải mà đi. À. Mấy một cái váy, mới một cái áo khóm. Ngày xưa là phải dùng cái này để đi hỏi vợ. Ừ, với lại một cuộn bông trắng như thế này. À, Cũng 12 sải, cái này là 10 sải mới đi. à, Lấy một cái váy, một cái áo khóm mới À, được dạ, dạ. bắt đầu. à. Mình cũng tự trồng hết nhá bà nhỉ? Bông à? Thôi. À. À. Đây có 2 cái. 3 cái khung, bộ khung ở bên này. À, dạ. Khung đây bên này là chữ buông. Do you find it fascinating to watch each step, turning raw cotton fibers into a finished product? Surely some of you may wonder how to tell the genuine products from the fake ones. I will take you on a little tour so we can explore that together. From what I learned from the villages, they said that genuine products feel rougher, with natural colours, not too bright. Fake ones, however, feel smoother, and their colours are brighter, more vivid. Even though life is full of hardships, on their faces, warm and gentle smiles still remain. Đây là cái quạt đúng không bà? cái này làm lâu không? Này. Làm lâu rồi. À. Cái này. Rồi.
Được rồi, từ từ không được. Cái này là đan, tự đan đúng không bà? Đan bằng cái đó kia đan lá cổ. Thế này, quả thế này. Đấy, cái này quả thế này. Quạt đấy. Quả thế này rất là mát. Mùa hè thì nhiều người lấy lắm. Dạ. Mùa hè nhưng These are wind chimes made of bamboo. They hang quietly in front of the house when the mountain wind passes by. The bamboo whispers old stories from the deep forest. We will continue exploring another house to hear them share the hardships and struggles they have faced. Khỏe chứ bà? khỏe chứ. Dạ. Ôi nhà mình cũng làm vải đây à bà? Vâng, dạ. Bà làm À. vải. Đây cũng này. Cái này là vải bà cuộn ra đây à bà? Vâng, cái này. Bông đây. Vâng. Bà là cái này là bà trồng khoảng 3-4 mét ruộng. Dạ. Bà không làm là lúa nữa, bà là quay làm cái bông này Dạ. mấy năm. Dạ. Nhưng mà bà quen làm rồi từ hồi xưa, bà là chưa bỏ lần làm. Cái làng là không làm, bà cũng làm, bà cũng làm. Bà làm lâu rồi đúng không? Làm Dạ. đấy, từ 13-14. Dạ. Xong là bông vào cũng được bật vào đây. Cái này là bông này. Bông này là bà là thu trước hai hôm, bà là phơi nắng là khô rồi. Dạ. Bà là công đoạn này là bà tách hạt cho khỏi bông. Dạ. Đây là bằng tay hết bà nhỉ? Không Làm bằng tay hết thôi cháu ơi. Không. Nhưng mà không có máy. Không có dùng máy móc. Không dùng bằng máy móc. Đây toàn dùng bằng tay hết. Làm bằng tay á là không đẹp mấy, là thô. Từ ngày xưa là chị nói là vất vả lắm. Nhưng mà trước đó là các quan bà đi học đó là bà chỉ có làm việc gì mấy ra đồng tiền, bà chỉ có làm rau là làm vải là xuống bán ở chợ phố đoàn hàng chợ thôi. Nhưng mà ngày xưa học thì học xa, là một con gái một con trai, bà là học chung có bạn cành hàng. Chỉ có làm vải này với làm rau là có làm vải là làm rau mới là nuôi được các anh ăn học thôi nhỉ? Vâng, cho các cháu đi học khóa lớp 12. Không ăn thịt ăn cá, nếu ăn là rau luôn. Cái này là bọ chăn. Nhưng mà bà tháo ra rồi. Vâng. Dịt được cái mỏ chăn này. Cái này là chăn. Các kiểu này là bọ chăn hết, bọ chăn bọ điểm cháu. Cái này. Nhưng mà cái này thì phải dệt thành 5 xoay. 5 con xoay mới được cái thành vải này đấy. Cái này là nếu lấy cái hoa này là phải dệt thành co, đúng như cái này. Phải lấy co lên. Lấy cái co này lên mới lên hoa được cháu. Chắc cũng lâu lắm nhỉ. Viềng thì đúng như cái vải này thôi. We will go further into the village to discover the interesting things that lie ahead. Nhóm bếp à? Bếp. Hay nha. Bán được không anh? Đây nhà mình á. Hàng ấy, bán hàng ấy. Dạ. Dạo này ít khách hơn. Dạo này ít. Tháng này kiểu họ khách nước ngoài họ về nước.
Cái này để làm gì nhỉ bác nhỉ? Đây là cái quan tài. Quan tài. À. Đây là lấy nguyên cây khúc gỗ về cái xong là đục khoét ở trong đi. À dạ. Ngày xưa là còn chôn ở dưới đất. À, dạ. Cái nghiến hết nhỉ? Này là lấy cái dao mà mình cạo cạo đi một tí là nó mới luôn. À. Nó lại mới lại. À dạ. Nếu mà cải tạo làm lại chỉ cần trà đi là được. À. Đang chết à bà? Mình đang chết à? Bà đang chết cái vải này à? À. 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 We can see here mostly elderly people and children, while young adults seem to be very few. Đang kéo vải à mình à nhở? Vâng. Dạ. Dạ. Mà đã cam nang này là mà hát khẩu này. Ui thật nhưng hiện có bạn hào số hôm hiện trả bạc thì chồng ăn bé hỏi mẹ số nó bị phà sợ cũng nên đại hiện hài không chuyện chào bà tăng anh đi mình đẩy mẹ nghe đều quá rồi dạ kiểu cho bạn cứ ảo ấy phải ao ăn bác nè cái bà hồng cô cảnh cho dần cho tâm là bữa á con sang chờ cơi mà có quầy mà đã cơi mà là siêu để nè má nhiều đây They create very long threads of fabric to weave cloth that is wider and longer. This work cannot be done alone. That is why it requires many hands. ngoài á xe đúng không? dạ Xe đi đúng không? Nó thấy đồng nó tưởng là đang kéo co đi. Đang kéo co. Giống như kéo co đó đấy. Em ơi. À. À. Còn làm cái này. chứ còn nó bảo cái này thảm này thì sẽ tăng chiều nữa và chắc tham Phải lấy lại. Đó, lươn này. Cứ cái này ngon con đến nào. Ôi, có hóa. Rau có rải đâu luôn mà hết. ăn bạn này coi kịp tiền mà ní bạn bảo ra ní bà có nghe mồm chắc tham nổ Nhiều nhân công nhỉ làm được cái này. Ô, miệng cũng còn lắm. Rau thì mình rang rang nó cái pan nàyมันเป็นเสื้อตองเสื้อตองđấy là nhỉ? Kéo cái này ra rồi để cuộn vào cái này nhờ bà nhờ. Vâng. Cuộn vào đây. Cuộn vào cái đây này mình kéo ra đấy. À cuộn vào đây rồi. Cái đó này kéo ra cái này dày dán. À. Cái này là làm cái ổn bảo mới lên khung giống như cái đây này. À rồi. Nước đây thì đây nghe mình bỏ cái cô bỏ cái rau và ăn lông thả nước đây thì đây nghe mình bỏ cái cô bỏ cái rau đến 1-2 giờ chiều mới xong thì mới được ăn cơm nếu khung nào đi khó mà cũng theo cái khung theo cái sự leo anh một sản phẩm với nhiều công đoạn lắm. Nè, con cá. Này em mà lối.
From what I learned, the men and young adults here mostly work far away, at home. It's mostly women, working while taking care of the little children. Làng này ai cũng dệt hết nhở? Chủ yếu làm cái nghề dệt vải này thôi nhở? Around 90% of the villagers work in weaving. The transportation and irrigation systems here are very convenient for daily life and production. Bà xong dương linh rồi. Mà mẹ hăng là chỉ ta mình coi thiệt hơn. Quên cháu biết xin lỗi rồi. Đã đưa cháu lên để cháu xin. Cho nó chỗ quán hin. Cái làn mà là liến đấy bán thì ra bắt né để ăn thử. Cho lời mong. Bảo tôi học cần thấu. Bên phó bên mẹ bên ủ bên áo bên sông mông con hà đàn hoang các bạn sai giáo rất minh có bắt sơ này mùng hết rồi có được tứa. Bà doai mà ní chết ti của bài bà rau ngắn em nghĩ là bóp khấn bóp sữa này mình phải hụt ti cái đưa thật tứa. Đi ruộng về. Đang rào vườn à bác? Ăn ngon gì không? Cái đây là đồ cơm nhờ? Đang đồ sắn đấy. This is a small working corner. People work diligently together. Soft laughter rises in the air, beside a clear stream flowing quietly. 80 tuổi rồi vẫn mày. Vẫn còn mày. Nhiều nhỉ? Chào con chuột. Làm ngô à? Làm ngô ngoài ruộng. By noon, the people in the fields had returned home, and it's time for me to end this video here. Thank you for being with me. Goodbye, and see you in the next video.